Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it. So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah. But when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Chồng của em, lý do anh sẽ mãi là vợ của anh.
sao đi em còn chờ gì? Hôm đêm đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes, say, thu anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes, say, thu em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Cần có đâu đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes, I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes, I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Ngày về sau mình chung bước đi. Yes, I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes, I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Yes, I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes, I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes, I do, anh yêu em cho phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bắt đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Thôi, cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên
thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gian pha. Trông thì về anh trông không lỡ mất duyên tơ hồng. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cất tình trăm năm. Sao lòng thần thờ kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu. Sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khất tình trăm năm. Giang nhét sắp xin không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cúc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, đầy bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Cưới nhau nha, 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 cưới nhau nha
cầu vơi, đổi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm chồng em. Xin mẹ cha được bên cạnh vui buồn cùng với em, còn đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới, đeo vào tay nàng dâu mới, bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Những đau sắp vào nhau, nở nụ cười rất tươi, là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui. Anh sẽ mang cho câu vơi, đổi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm trong em. Xin mẹ cha được bên cạnh, vui buồn cùng với em, cuộc đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Sẽ mang vòng nhẫn cưới, đeo vòng tay nàng dâu mới, bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Những lần sát vào nhau, nở nụ cười rất tươi, là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui của cuộc đời. Tình yêu anh dành cho em sẽ là cô.
nào say ánh mắt của em cứ nhẹ bay làm như ngất nhớ em đêm ngày. Xanh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trâu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn. Thân thì nghe sẽ mặn nồng, yêu thương lắm mơn mong. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau với ta hôm nay nói thành đôi. Không đắn đo em cần chi phải
lấy chồng. Như ngần ấy năm trôi nhầm nhàng đôi môi, giờ thì đầm màu tình lang nhôi. Phải buồn rầu sắp sinh nhạc nóng đưa anh chưa có hứa cho em nhiều đâu. Na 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 na, anh đang thân tình yêu này tới chưa qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhẹ mà em ở đâu anh mang trong cả quan trước giao luôn. Mai đây ta sang giàu quá xa to thật to ra muốn thân thì con sẽ bằng lòng yêu thương lắm hơn mong đi thì con chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau xe bom nhìn nhau tới sáng ở nhà lá có nhiều hoa ta bên nhau với cùng nhau hát ca rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba anh muốn dắt em đi về nhà nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua hai chữ thông gia cho chúng ta
kết duyên thành đôi. Thiệp hồng dù quy thì mỗi phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì. Cuộc sống ôn hơn nhiều, nhiều lần giận hờn nhau đôi chúng ta, từng phải nói chia tay mà. Và cớ sao em vẫn luôn là người thứ tha? Anh cảm ơn trời đã trao anh người con gái tuyệt vời. Chỉ muốn bên em và yêu em đến hết cuộc đời. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, vì em từng biết lắng nghe, biết chịu đựng, biết sẻ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Suốt quãng đường vừa qua đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá. Anh hiểu rằng anh rất may mắn khi được em ở bên cạnh. Muốn thấy nụ cười nở trên môi, hạnh phúc chỉ thế thôi là em. Dạng người bên cạnh em mãi thôi. Từ giờ anh cố gắng chẳng để em phải u buồn. Từ giờ về mai sau dành em mọi điều em muốn. Nhiều lần giận hờn nhau đôi chúng ta, từng phải nói chia tay mà. Và cớ sao em vẫn luôn là người thứ tha? Anh cảm ơn trời đã trao anh người con gái tuyệt vời. Chỉ muốn bên em và yêu em đến hết cuộc đời. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, vì em từng biết lắng nghe, biết chịu đựng, biết sẻ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Cảm ơn em đã vì anh suốt quãng đường vừa qua đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá.
trên môi, hạnh phúc chỉ thế thôi. Người tuyệt vời nhất là em, chẳng ai khác ngoài em. Và lý do anh cho là em luôn luôn tuyệt vời nhất, vì em từng biết lắng nghe, biết chịu đựng, biết sẻ chia. Anh biết cả đời này anh không gặp ai tốt hơn em. Cảm ơn em đã vì anh suốt quãng đường vừa qua, đã thứ tha cho anh nhiều lần anh dối trá. Anh hiểu rằng anh rất may mắn khi được em ở bên cạnh, muốn thấy nụ cười nở trên môi, hạnh phúc chỉ thế thôi.